Gigamet hôm nay đã xuất hiện ở trong tựa game Rise of Kingdom, và ngay ngày đầu tiên thôi thì hội những người sống vội ở trong tựa game này đã quyết định là mắc vị tướng này dù mới chỉ ngày đầu tiên của vòng quay may mắn. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi phân tích một trong những chiến báo đầu tiên mà mình nhận được ở trong game. Và nếu các bạn cũng có những cái chiến báo của Gigamet tương tự ở trong game ấy thì có thể gửi cho mình để mình đi phân tích chung với các bạn, để chúng ta cùng tìm hiểu xem rằng Gigamet có thật sự là một cái kết đẹp dành cho Zenobia hay không. Trước tiên thì là về cái mặt hình ảnh của skill của Gigamet ấy, thì các bạn có thể thấy ở trong cái rally này, đó là hình ảnh skill 1 của Gigamet ấy, là một cái biểu tượng của một con hổ vồ mồi lên và tát đối phương. Thì nếu mà đánh giá chủ quan của mình, hiệu ứng skill này khá đẹp và tông màu vàng mình đánh giá là nhìn rất là sang. So với vị tướng rally mà mới ra mắt cách đây khoảng hơn một tháng là Pakkan đấy, thì hiệu ứng hình ảnh skill của Gigamet mình sẽ đánh giá là đơn giản, chỉ có một cây cung bắn ra khá là giống Di, và sau đó là một con hổ vồ mồi. Một hiệu ứng skill khá là đơn giản nhưng mà đẹp, và quan trọng đối với chúng ta đó là cái chất lượng của vị tướng ở trong rally nhiều hơn là cái mặt hình ảnh, đúng không? Và đây là cái chiến báo mà mình đã xin được từ phía rally. Chiến báo kéo dài khoảng gần 4 phút. Nhồi lính mình thấy khá là đông. Đây, chúng ta có thể thấy tổng số lượng lính của hai bên. Thì mình có thể đánh giá là như sau. Thứ nhất là về số chết, bên này là 907.000, và bên này là 960.000. Lượng power giảm thì phía bên Omega này, tức là bên nếp đèo này, thì họ giảm nhiều power hơn. Thì cũng là một điều khá là bình thường, bởi ở đây họ có cái hệ số chết và thương nặng nhiều hơn. Về tổng số lính ấy, thì chúng ta có thể cộng cái chết này, cái thương nặng, cái thương nhẹ và cái còn lại này, thì chúng ta có thể thấy là phía bên đép đèo họ đã nhồi lính nhiều hơn và đều hơn. Thì nếu chúng ta check ở trong số lượng quân này ấy, thì chúng ta có thể thấy là phía bên rally này thì đã có một pha mà nhồi nhầm, tức là họ đã nhồi nhầm một đơn vị bộ binh vào đây. Có một cái ông là ông Kindere này đã nhồi vào đây 200.000 bộ binh, nó cũng khiến cho cái rally giảm đi sức mạnh khá là nhiều, chủ yếu là bảng tài năng thôi, chứ còn kỹ năng thì mình thấy là các vị tướng cũng không có ảnh hưởng đâu. Nhưng mà điều này cũng khiến cho kết quả chiến báo này nó không thật sự thể hiện đúng sức mạnh của Gigamet. Nhưng mà mặc dù là đã nhét nhầm lính và ít lính hơn rồi đó, mà Gigamet vẫn có một cái trao đổi có lời. Về phía bên phòng thủ chúng ta tiếp tục kiểm tra, chúng ta có ở đây là đa số là T4, T5, Mix Chúp, không có gì quá đặc biệt ở đây. Mình thấy là Mix Chúp là nhiều, Mix Chúp và có vẻ phần nhiều là bộ binh. Tiếp tục thì chúng ta sẽ kéo xuống dưới, thì chúng ta ở dưới ở đây thì chúng ta thấy là không có counter rally, nhưng mà có một số đơn vị thứ nhất là có thể nhồi lính vào và ăn skill lan. Thứ hai là những đơn vị một lính này để chia skill dam của Nebu ra. Thì đây là một cái khá là bình thường thôi, một cái kỹ năng chiến đấu ở trong những cái trận đánh rally công pháo đài, công cờ chúng ta thấy khá là nhiều rồi. Thì ở đây là đa số là những đơn vị lính mà nhét vào để chia dam, không có counter rally cũng như là không có swarm lính ở đây, không có swarm rally ở đây. Rồi, bây giờ chúng ta quay trở lại về cái skill của hai bên. Thì ở đây chúng ta có cả hai bên đều là max skill hết. Phía bên rally thì họ sử dụng thêm một cái skill 2 tăng sức khỏe và tăng đép cung. Cái này là skill 2 của Artemisia. Và chiêu này là chiêu của CM, nó sẽ tăng cái sát thương phản kích lên 30%. Trong khi đó thì phía bên thủ họ lựa chọn cho mình đó là cái skill này là skill của Richard, hiệu ứng chữa lành được tăng thêm 30%. Rất là ngon. Khi mà chúng ta kết hợp với Zenobia ấy, thì chắc chắn là cái hiệu ứng chữa lành này nó sẽ rất là khủng khiếp rồi. Và tương tự là chúng ta có thêm một skill nữa của Mattel. Có vẻ như là skill của Charlie Mattel ấy, con CM có vẻ là ở cái KVK mà cho lựa chọn skill này nè. Thì mình thấy là rất nhiều người là thích cái skill CM này, khá là ngon, tăng sát thương phản kích tới 30% vậy. Ở dưới này chúng ta sẽ nhìn có một chút về chỉ số. Thì mình sẽ không đi quá là sâu vào chỉ số, tức là mình sẽ không so gear nhiều nữa các bạn. Ở đây chúng ta thấy là bên cung thì chỉ số của họ công 205, thủ 198 và cái máu là 152, khá là cao. Trong khi đó thì bên thủ chúng ta có chỉ số công 182, phòng thủ 205 và sức mạnh là 107. Thì mình sẽ không đi quá sâu vào việc phân tích là có chênh lệch về đồ hay về tech không. Mình sẽ cứ tạm cho là hai người này tương đối cân bằng đi. Chúng ta không nên đặt lên cái bàn cân nó quá là cân, đúng không? Như vậy chúng ta sẽ chơi game nó sẽ thoải mái hơn. Bây giờ chúng ta đi vào đọc cái nhật ký chiến báo.
Đây, rất là nhiều. Thì cái kỹ năng mà đọc chiến báo này thì nếu mà các bạn mà chơi game mà các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về tựa game Rise Kingdom ấy thì mình nghĩ là các bạn nên biết. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu một số cái điều mà mình muốn làm rõ cho các bạn. Thứ nhất đó là cái skill của con Gilgamesh skill 1 ấy, nó có stack với lại cái dao găm ẩn không. Ở đây mình sẽ ấn vào cái turn thứ 8 này đi. Khi mà có dấu sao này là ở turn thứ 8 ra skill nha. Đây. Thì dao găm ẩn là gì? Dao găm ẩn là một cái trang sức huyền thoại trong game. Nó sẽ có 30% giảm 5% sức khỏe của mục tiêu, cộng dồn tối đa 3 lần và kéo dài trong 3 giây. Tỷ lệ 30% thì khá là cao. Và ở max tầng ấy thì các bạn sẽ có giảm đến 15% máu của đối phương. Thì đây là phía rally đã bị ăn hiệu ứng dao găm ẩn của đối phương này và bị giảm đi 15% là max stack rồi. Đây, tương tự ở phía địch, tức là phía bên Zenobia, phía thủ ấy, chúng ta cũng có một cái hiệu ứng dao găm ẩn đã được găm lên và còn 2 lượt. Dao găm mình đánh giá là một cái trang bị rất là ngon khi mà cái tỷ lệ của nó ra rất là nhiều, và các bạn có thể thấy là ngay ở turn thứ 8 thôi là phía bên rally ấy, họ đã stack được 15 cái phần trăm giảm máu lên đối phương rồi. Thì chúng ta có thể nhìn sang ở phía bên này, chúng ta sẽ thấy đây. Phía chúng ta là sức mạnh đội quân giảm 15%. 15% này là từ cái dao găm của Zenobia. Còn ở phía địch thì họ bị giảm đi 12%. Tại sao là 12%? 12% ở đây ấy, đó là phía Zenobia ấy, họ có cái điểm thị vệ hoàng gia này các bạn. Đây này, sẽ tăng 3% máu nha. Vậy nên là khi mà bị cái hiệu ứng dao găm ấy là trừ 15, nhưng mà phía Zenobia thì lại tăng được 3% nhờ cái điểm thị vệ hoàng gia. Thành ra là cái điểm này nó chỉ trừ có 12% máu thôi. Ok. Và ở trong turn này cũng là turn mà Gilgamesh ra skill. Chúng ta sẽ cùng sự kéo xuống dưới một chút. Đây, Gilgamesh ném tiếng gầm sư tử, gây sát thương trực tiếp, hệ số sát thương là 1.500 và giảm 30% sức khỏe của mục tiêu trong 3 giây. Thì cái hiệu ứng giảm 30% sức khỏe này sẽ kéo dài, sẽ bắt đầu ở turn tiếp theo. Turn tiếp theo là turn thứ 9. Gilgamesh với cái bản skill và kỹ năng ấy thì sẽ ra skill sớm hơn lại Zenobia. Nên là chúng ta sẽ thấy là Gilgamesh sẽ ra skill trước, Zenobia kích hoạt skill sau Gilgamesh một lượt. Ở đây mình sẽ bỏ qua những cái yếu tố như là cái độ may mắn khi mà có nổ cái sừng thịnh nộ nhiều không nhá. Thì ở đây là Zenobia kích hoạt này, kích hoạt kỹ năng này. Turn tiếp theo chúng ta nhìn nè. Đây, khi chúng ta ấn vào turn tiếp theo nhé, các bạn để ý bên này nè. Thì ở phía bên này ấy, cái sức mạnh đội quân đây đang là trừ 12%, thì cộng thêm 30% của cái skill 1 Gilgamesh nữa là các bạn sẽ có trừ 42%. Như vậy là cái skill 1 của Gilgamesh sẽ có stack với cái dao găm ẩn. Và thật sự trừ 42% máu là một con số cực kỳ lớn cho các bạn. Và chúng ta thì cứ hiểu nôm na là chỉ số máu là một trong những chỉ số mà có thể nói tốt nhất game, mà tốt hơn những chỉ số tấn công. Khi mà các bạn trong 3 lượt đi, các bạn bị trừ đi 42% máu thì trong 3 lượt đó cái số lượng thương nặng của các bạn ấy nó sẽ nhiều hơn. Điều đấy nó dẫn tới là cái kết quả chiến báo ấy, càng đánh lâu ấy thì cái bên mà bị giảm máu nhiều hơn ấy, sẽ càng bị thương nặng nhiều hơn nha. Còn ở phía bên này thì chúng ta thấy Gilgamesh cái hiệu ứng mà giảm máu ấy đã bị mất rồi. Tại vì sao? Tại vì ở đây chúng ta thấy này, thực ra là ngay cái turn thứ 8 này nó có ghi sẵn cho chúng ta rồi, đó là đây, hiệu ứng chết khô gây ra giảm 15% sức mạnh của mọi đơn vị, kết thúc ở lượt tiếp theo. Như vậy là ở lượt thứ 9 này thì Gilgamesh đã không còn bị giảm máu nữa, còn Zenobia thì đã bị mất đi 42% máu, rất là nhiều nhá. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với lượt thứ 23. Thì ở lượt thứ 23 này thì đã kích hoạt một cái skill mà có thể nói là counter Zenobia cực mạnh của Gilgamesh. Đó là cái skill để mình tìm một chút nha các bạn. Đây, đó là skill con đường của Enkidu. Tấn công đã kích hoạt kỹ năng. Thì cái kỹ năng này của Gilgamesh có thể nói là kỹ năng mà counter Zenobia cực mạnh luôn. Đó là thứ nhất là sát thương từ đòn tấn công thường giảm 15%, thì mình sẽ không có đề cập nhiều, sẽ giúp cho Gilgamesh giảm sát thương trắng nhận vào, khá là ngon. Ở đây chúng ta đề cập đến cái vấn đề là đòn tấn công của đội quân có 30% cơ hội gây hiệu ứng khát máu lên mục tiêu, và quân địch bị ảnh hưởng sẽ chịu sát thương khi được chữa lành hệ số sát thương 700 và nhận thêm 15% sát thương kỹ năng. Hiệu ứng này kéo dài tới 4 giây và kích hoạt tối đa mỗi 5 giây một lần. Thì như vậy ở cái lượt 23 này thì Gilgamesh đã kích hoạt được cái hiệu ứng khát máu, và hiệu ứng sẽ bắt đầu ở lượt tiếp theo. Thì cái này là một cái điều đơn giản trong game thôi, tức là khi nào mà skill hiệu ứng nó ra thì turn sau mới được áp dụng nha. Đây,
Ngay lập tức ở turn sau thì cũng rất là may cho phía Gilgamesh, đó là Zenobia sẽ ra skill ngay lập tức ở cái turn tiếp theo. Thì điều này thực ra mình nghĩ là cũng không quá quan trọng đâu, bởi vì hiệu ứng kéo dài tới 4 giây cơ. Thì cái tỷ lệ mà đối phương hồi máu trong cái thời gian hiệu ứng nó duy trì rất là cao. Đây, ở turn này chúng ta có thể thấy là đối phương đang bị trừ 32% máu. Ở đây là 32% máu này là bị ăn cái hiệu ứng trừ máu của skill 1 và một cái stack của dao găm. Thì chúng ta kéo xuống dưới đây, chúng ta thấy là ở dưới này, đây, con đường của Enkidu của Gilgamesh đã được kích hoạt và khiến cho đối phương mất tới 40.000 đơn vị, cực kỳ nhiều các bạn, 40.000 đơn vị cho một cái skill bị động. Và ở trên này chúng ta có thể thấy là Zenobia ném nữ hoàng Pamira và chỉ hồi được 3.300 đơn vị thôi. Trong khi đó cái skill của Gilgamesh này nó khiến cho Zenobia mất tới 40.000 đơn vị. Tức là chúng ta trừ đi 3.000 lính đã hồi ấy, thì Zenobia turn này đã bị lỗ thêm 37.000 lính nha. Tiếp đó chúng ta sẽ đi tìm câu trả lời cho cái việc đó là liệu cái skill này nó sẽ gây đam mấy lần. Tại vì cái skill 1 của con Zenobia ấy, nó sẽ hồi máu 2 lần nha các bạn. Lần đầu tiên là sẽ hồi 300 máu cho Zenobia, là cái lần này nè, 3.000 đơn vị ở đây thì là cái lần đầu tiên đấy. Và cái lần tiếp theo sẽ hồi nhiều hơn nha, sẽ hồi đến 1.100 hệ số chữa lành cơ, và sẽ duy trì ở turn tiếp theo. Như vậy thì nó sẽ đi qua turn thứ 25 luôn. Ở turn thứ 25 này chúng ta có thể thấy là con đường Enkidu của Gilgamesh kích hoạt, nhưng sát thương gây ra chỉ là 26.095 đơn vị thôi. Tại sao nó lại ít đi nhiều như vậy? Thì các bạn để ý ở phía bên này này, nếu như ở lượt trước ấy là cái sức mạnh đội quân của Zenobia đang là trừ 32%, thì ở turn này ấy, cái sức mạnh đội quân của Zenobia đã tăng lên cộng 48% rồi. Điều này tới một phần là từ cái việc mà Zenobia boost skill, cũng như là cái hiệu ứng mà giảm 30% máu của skill 1 Gilgamesh ấy thì đã kết thúc ở cái turn này rồi. Thì điều này khiến cho cái sức mạnh đội quân của Zenobia ấy, nó đang từ âm 32% tăng vọt thành cộng 48%. Và các bạn có thể thấy đó là cái hệ số sát thương con đường của Enkidu này nó là hệ số sát thương 700. Nhưng mà khi mà bạn bị âm đến 32% máu ấy, trong cái chiến báo này nhé, các bạn bị âm 32% máu ấy, thì các bạn mất tới 40.000 đơn vị. Còn ở đây khi mà cái chỉ số máu của Zenobia nó cộng lên ấy, thì chỉ mất 26.000 đơn vị thôi. Thì điều này cũng thể hiện cho các bạn hiểu một cách đơn giản thôi, chứ mình sẽ không muốn đi phức tạp vào. Đó là khi mà chỉ số máu của các bạn bị giảm đi ấy, thì những cái turn mà các bạn bị giảm máu ấy, các bạn sẽ bị thương nặng nhiều hơn. Thì điều đó, những cái rally mà càng dài ấy, thì cái hiệu ứng mà giảm hồi máu ấy, nó sẽ càng có lợi. Đó cũng là lý do mà tại vì sao ấy, trước khi con Gilgamesh này nó được ra mắt ấy, thì hạng vũ Chandra lại được sử dụng nhiều như vậy. Bởi vì Chandra ấy, nó có hiệu ứng là giảm máu của đối phương, cũng như là việc là tại sao mà cái dao găm ẩn ấy lại luôn được đánh giá là một cái trang bị rất là ngon, không phải chỉ cho open field mà cho cả rally nữa. Bởi vì open field thứ nhất là tỷ lệ kích hoạt nó rất là nhanh, và thứ hai là cái hệ số máu giảm xuống ấy, open field các bạn cũng có thể cắt máu đối phương rất là tốt. Như vậy giữa cái chiến báo mà Gilgamesh và Nebuchadnezzar đối đầu với lại Zenobia Jisusin này, chúng ta có thể thấy rằng là thứ nhất là skill 1 của Gilgamesh hiệu ứng giảm 30% máu này sẽ stack với lại cái dao găm. Thứ hai là cái skill 4 của Gilgamesh sẽ gây sát thương mỗi lần mà đối phương được hồi máu. Tức là ví dụ đối phương mà hồi máu 2 lần thì sẽ là 700 nhân 2. Và thứ ba nữa đó là cái hiệu ứng giảm máu này nó cực kỳ quan trọng và nó phù hợp với bộ skill của những con tướng cung. Tức là sau khi mà Gilgamesh ra skill ấy, thì đối phương sẽ bị giảm máu kết hợp với dao găm. Thì những vị tướng phụ cho Gilgamesh ấy bắn sẽ đau hơn rất là nhiều nha. Thì như vậy sẽ tối ưu hóa cái lượng sát thương hơn. Đồng thời cái skill 4 này của Gilgamesh ấy cũng được hưởng lợi từ cái việc mà đối phương bị giảm máu. Ok, và video của mình đến đây là hết rồi. Và nếu các bạn có một cái chiến báo nào của Gilgamesh thì có thể gửi trực tiếp qua mình để chúng ta cùng phân tích và tìm hiểu xem là có thật sự rằng là Gilgamesh đã counter triệt đổ Zenobia không, cũng như là liệu là con dao Giga ấy nó có thắng được Gilgamesh không. Hiện tại thì có một số chiến báo của dao Giga với Jisusin rồi, nhưng mà mình thấy kết quả đấy nó chưa thật sự là thể hiện đúng sức mạnh của dao Giga, nên là mình muốn có một cái chiến báo nào đó mà nó cân bằng hơn và nó đều hơn. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.